Thì anh em, hôm nay mình sẽ bản Delta 10 chính thức. Có thể anh em đã nghe thì xài Delta 10 bị ban cái đó là do anh em xài lại bản mốt của người ta. Anh em nào muốn mua X Black Cipher thì liên hệ DC Code để có thông tin chi tiết. Like và sub đi tất cả ở comment.